Bạn đã bao giờ tham gia một cuộc thi chạy ở trường học chưa? Hay một cuộc thi có quy mô lớn hơn như cuộc thi marathon chẳng hạn? Hoặc chỉ là chạy bộ tập thể dục buổi sáng thôi? Và bạn có bao giờ đặt câu hỏi rằng bạn có thật sự dồn hết sức mình để hoàn thành đường đua đó chưa? Sau khi hoàn thành xong cuốn sách Shoe Dog của Phil Knight, mình đã bắt đầu rất là yêu thích tinh thần thể thao và cụ thể là chạy bộ. Cùng thời điểm đó thì mình cũng tham gia đại hội cổ đông của công ty Berkshire Hathaway của tỷ phú Warren Buffett, và mình đã đăng ký cuộc thi chạy marathon gây quỹ vào ngày thứ hai. Cuộc thi này bao gồm đường đua chạy bộ 5 km hay là 4 mile ở Mỹ. Sau khi hoàn thành đường đua, mình đã nghiệm rất là nhiều bài học trong cuộc sống, và mình hy vọng rằng những bài học này nó cũng đúng với cuộc sống của bạn, đúng với cái đường đua của chính cuộc đời bạn vậy. Bài học đầu tiên đó là không bao giờ quá muộn để bắt đầu một điều gì đó. Thời điểm đó thì hai vợ chồng mình đến hơi trễ, vẫn còn đang lơ ngơ không biết vạch xuất phát ở đâu, thì đã có một số người chạy về đích rồi. Điều này làm chúng mình rất là phân vân, có nên bắt đầu không, hay là nên bỏ cuộc luôn cho rồi, bởi vì nhiều người ta đã chạy hết rồi còn đâu. Nhưng với tính cách của mình thì nếu đặt ra mục tiêu thì mình phải làm cho bằng được. Thế là hai vợ chồng mình cũng tìm được vạch xuất phát và bắt đầu chạy. Mà chúng mình biết rằng mặc dù chúng mình không phải là cái người đến đầu tiên, nhưng chắc chắn không phải là người tham gia cuối cùng. Trong cuộc sống cũng vậy, tất cả chúng ta đều lo lắng khi bắt đầu muộn. Mọi người đã thành công, kiếm được nhiều tiền rồi còn đâu nữa. Vậy thì mình làm gì nữa? Chính điều đó là một nỗi sợ hãi, một yếu tố thúc đẩy chúng ta trì trệ, cũng như ngăn cản sự tiến bộ của chúng ta về phía trước. Nhiều người trong chúng ta vật lộn với cuộc chiến nội tâm này hàng ngày. Nó cũng đúng với bản thân mình mà thôi. Khi bắt đầu một điều gì đó mới, mình bị tê liệt bởi sự nỗi sợ hãi và cũng như sự không tin tưởng vào bản thân. Thật khó để bắt đầu bất cứ điều gì khi mà bạn không thể biết trước được kết quả, có phải không nào? Bạn đâu muốn tham gia một trò chơi nào nếu chưa biết được phần thưởng là gì, đúng không? Vì không muốn gặp phải khó khăn hay những điều không chắc chắn về rủi ro, thì việc duy trì thói quen của bạn ngày qua ngày nó sẽ dễ dàng hơn, vì bạn biết rằng điều gì sẽ xảy ra ngày hôm sau, vì nó thoải mái và an toàn hơn. Nhưng bạn nên biết rằng bất cứ điều gì đáng có trong cuộc sống đều cần phải có rủi ro và khó khăn. Bạn sẽ không bao giờ biết nếu như bạn không thử. Những thành tựu lớn nhất sẽ không xảy đến nếu chúng ta không bắt đầu. Mỗi ngày chúng ta có sự lựa chọn về thời gian chúng ta sử dụng nó. Tuy nhiên, bất chấp niềm đam mê bên trong và những gì chúng ta tin tưởng, chúng ta trở thành nạn nhân của sự trì hoãn và sợ hãi ngay cả khi chỉ mới bắt đầu mà thôi. Hay đôi khi chỉ có lý do rằng chúng ta không đủ thời gian để thực hiện nó. Vậy thì khi nào bạn mới có thời gian? Chúng ta đừng bao giờ lo lắng rằng việc trở nên hoàn hảo rồi mới bắt đầu. Chúng ta chẳng bao giờ hoàn hảo cả, và không bao giờ là hoàn hảo và đủ trưởng thành để thực hiện một điều gì đó. Chúng ta chỉ thực hiện điều đó và chúng ta bắt đầu trở nên hoàn hảo và trưởng thành hơn. Không bao giờ là quá muộn để bắt đầu làm những gì bạn mong muốn. Nhiều người sẽ đến một độ tuổi nhất định trong cuộc sống và bắt đầu suy nghĩ rằng tôi ước rằng mình đã làm một điều đó. Vậy thì tại sao ngay bây giờ bạn không nhận ra rằng bạn chưa bao giờ quá muộn và cũng không quá già để đạt được mục tiêu hay ước mơ của mình? Trong tiểu sử của 100 nhà sáng lập khởi nghiệp trong danh sách các công ty lớn nhất thế giới tại tạp chí Forbes đã cho thấy rằng 35 tuổi là độ tuổi phổ biến nhất để bắt đầu kinh doanh. Một cái ví dụ điển hình như là Dory Fisher, một người sáng lập ra Gap ở độ tuổi 37. Và hiện nay Gap là một công ty và cũng như là một nhà bán lẻ phụ kiện trên toàn thế giới, mà coi như là lớn nhất ở Hoa Kỳ và cũng như đứng thứ 3 về tổng số địa điểm trên thế giới. Tất cả chúng ta có thể là không quá xa lạ về thương hiệu Sony, đúng không? Vậy thì bạn có biết rằng cái người thành lập ra công ty Sony, Masahiro Apuka, đã bắt đầu thành lập công ty ở độ tuổi 38. Và những người này là một nguồn cảm hứng hoàn hảo cho bất cứ ai đang vật lộn với tư tưởng của bản thân rằng quá muộn để bắt đầu một điều gì đó. Không bao giờ là quá trễ để thực hiện ước mơ của bạn. Hãy tiếp tục tìm tòi và theo đuổi nó, và đừng bao giờ chờ đợi đến ngày mai các bạn nhé.
Trong lúc chạy thì hai vợ chồng mình cũng cố gắng tìm đồng minh vì không thấy ai cả, chỉ có hai vợ chồng mình chạy thôi. Thì hơn một nửa đoạn đường thì mình bắt đầu mới thấy những cái đám người. Thì chúng mình cố gắng đuổi theo cho kịp. Đôi khi bị đuối sức rồi đó, nhưng mình không muốn bị bỏ ở đằng sau. Mình bắt đầu chú ý những người khác hơn. Mình bắt đầu thấy những người đó chỉ đi thong thả, nhiều người thì chạy sơ sơ, một số khác thì đã quay đầu bỏ cuộc. Trên đường đua đó, mình quên mất rằng mình cần phải chiêm ngưỡng những cảnh đẹp xung quanh. Và mình bắt đầu quên mất rằng mình đang bận tâm quá nhiều về những người khác mà quên đi những điều thường nhật này. Mình quên mất rằng mỗi bước đi, mỗi phút trôi qua, mình đang tiến về phía trước, ngày càng xa vạch xuất phát hơn. Trong cuộc sống cũng vậy thôi. Đôi khi chúng ta chỉ quan tâm đến những người xung quanh người ta đang làm gì. Những người này có thể là bạn bè, đồng nghiệp, anh chị em ruột hay họ hàng, những người nổi tiếng hay thậm chí những người xa lạ. Và điều này càng trở nên phổ biến hơn khi mạng xã hội lại là một công cụ không thể thiếu ngày nay. Chúng ta dành hàng giờ liền để lướt Facebook, Instagram, TikTok mỗi ngày. Hàng chục, đôi khi hàng trăm tin tức mới từ bạn bè. Nào là những chuyến đi chơi xa hoa, mua xe hay điện thoại mới, được nhận thành tích tốt, có bạn trai, bạn gái xinh xắn và đẹp đẽ. Hàng triệu thứ mới từ người khác. Bạn hãy thú thật với bản thân của mình đi. Khi mà nhìn thấy những người khác đạt được những điều mình chưa có, bạn có thấy vui cho họ hay không? Bạn có cảm thấy hào hứng? Hay bạn có ngưỡng mộ họ hay không? Nhưng trên thực tế thì cái điều này dễ làm chúng ta tự nhìn lại bản thân và buồn rầu vì mình không được như vậy. Biết bao giờ chúng ta mới được như người ta nhỉ? Một điều đáng chú ý ở đây đó là khi so sánh bản thân mình với người khác thì chúng ta thường so sánh những đặc điểm tốt nhất của họ với những đặc điểm trung bình của chúng ta. Chúng ta thường không dành đủ thời gian để nhận ra những điểm tốt của bản thân, nhưng lại dễ dàng chấp nhận sự thua kém của bản thân khi so sánh với người khác. Bởi vì ngoài kia luôn sẽ có ai đó tốt hơn bạn, giỏi hơn bạn, thông minh và xinh đẹp hơn bạn. Nhưng hãy nhớ một điều rằng tất cả chúng ta sinh ra đều đã là những cá thể khác biệt, không ai giống ai. Chúng ta không giống nhau từ hoàn cảnh gia đình, đất nước, môi trường xung quanh, cá tính. Vậy thì làm sao chúng ta lại so sánh mình với người khác? Vậy thì cách để chúng ta có thể ngừng so sánh đó là khi chúng ta học cách yêu thương bản thân của mình hơn. Đây là cách mà bạn có thể giảm thiểu những suy nghĩ tiêu cực cũng như là chạy theo người khác. Bạn sẽ không còn tập trung vào vị trí của bạn so với người khác nữa, mà thay vào đó bạn sẽ dùng sức lực và thời gian để đặt vào những gì bạn đang có ở hiện tại. Và cách này cũng là cách bạn có thể cải thiện bản thân trong tương lai. Hãy tập trung vào những gì mình có và mục tiêu đặt ra của mình nha các bạn. Mình vẫn còn nhớ như in cái khoảnh khắc mà mình vượt qua dòng người và chạm tới đích. Mặc dù khởi đầu khá là muộn hơn so với người khác, nhưng đến khi gần cuối, khi mà những người khác đã thấm mệt, cũng như bản thân mình, thì đôi khi người ta chỉ muốn dạo bước tới đích thôi, người ta không muốn chạy nữa. Thì mình lấy đó là động lực. Mình biết rằng mình muốn biết được khả năng của mình ở đâu, mình muốn xem thử giới hạn của bản thân mình tới đâu. Thì lúc đó mình đã vượt lên và cố gắng hết sức để chạy. Và cuối cùng khi mà chạm đến vạch đích thì tiếng cổ vũ vẫn còn ở đằng sau lưng. Mình cảm thấy rất là đã. Cái cảm giác chinh phục được mục tiêu và vượt qua giới hạn của bản thân mình. Có thể mình không phải là người tới đích đầu tiên, nhưng mình cũng không phải là người tới đích cuối cùng. Nhưng điều đó cũng không còn quan trọng nữa rồi. Vì dù sao thì mình cũng đã về đích. Bạn có đang cố gắng hoàn thành mục tiêu của mình hay không? Và bạn đã cố gắng hết sức chưa? Hầu hết thì mọi người đều tìm cách cải thiện bản thân, học hỏi những điều mới và trở thành người tốt hơn. Và cách để làm điều này đó thay đổi hành vi của bạn. Thay đổi hành vi của bạn bắt nguồn từ việc thúc đẩy bản thân. Bạn có thể thúc đẩy bản thân về mặt tinh thần hoặc thể chất, nhưng cả hai đều phải xuất phát từ suy nghĩ của bạn. Thúc đẩy bản thân thông qua những suy nghĩ và hành động ngày qua ngày. Những hành động nhỏ đó sẽ cộng theo thời gian và tạo ra một sự thay đổi lớn trong cuộc đời của bạn. Thay đổi sẽ đến để bạn tiếp tục cuộc hành trình.
thúc đẩy bản thân về mặt tinh thần, thể chất và cảm xúc, đòi hỏi một sự kiên cường, bền bỉ và gan góc, và những lời nhắc nhở thường xuyên của bản thân về tương lai của mình. Cái quá trình đó là một cuộc hành trình. Với mỗi khoảnh khắc khó khăn, bạn sẽ nhận được kết quả xứng đáng. Hãy yêu những điều bạn đang làm, sống những gì bạn đang làm và dồn hết trái tim, tâm hồn của tất cả những gì bạn đang có vào đó. Ngay cả những người mà chúng ta vô cùng ngưỡng mộ như siêu sao Oprah Winfrey, Bill Gates, Jeff Bezos hay Elon Musk, tất cả những triệu phú và tỷ phú thành công này đều cần phải đi qua một con đường dài ngoằn ngoèo để đến với thành công như ngày hôm nay. Nói tới đây, mình nhớ đến một cái câu nói của Bill Knight trong cuốn sách của Sudok của ông. Đó là đừng dừng lại, thậm chí đừng nghĩ đến việc dừng lại cho đến khi bạn đạt tới đích. Và đừng suy nghĩ nhiều về đích đến là đâu, bởi vì bất cứ điều gì xảy ra thì cũng đừng bao giờ dừng lại cả. Không bao giờ quá muộn để bắt đầu trên một con đường mới. Bạn có thể định hình cuộc sống của mình theo cách bạn muốn, bằng cách hoàn thành những mục tiêu nhỏ hàng ngày, tập trung vào những gì bạn đang có và những điểm mạnh của bản thân, và đừng quan tâm nhiều đến người khác hay ý kiến của họ. Cũng đừng dành thời gian và năng lượng để so sánh, tập trung vào bản thân của bạn mà thôi. Kiên trì bền bỉ và làm hết sức trên hành trình đó, rồi bạn sẽ về đích sớm thôi. Bạn có nhớ đến cuộc đua rùa và thỏ không? Cuộc sống này không bao giờ là công bằng cả. Luôn luôn có rất nhiều người được trao cho những khả năng đặc biệt cũng như là tài năng hơn người. Song nghị lực và bền bỉ có thể chinh phục mọi thứ. Mọi vĩ nhân đều bắt đầu từ những bước đi chậm chạp như rùa. Song họ biết tin vào bản thân và biết nỗ lực, không ngừng nghỉ và không bao giờ bỏ cuộc, nên chắc chắn họ sẽ giành được thành quả xứng đáng. Cứ chạy đi, rồi bạn sẽ đến đích mà thôi. Chúc bạn thành công nhé.